Xin chào các bạn, mình là Binsu Sami đây. Và chào mừng các bạn đã đến với kênh channel của mình. Và hôm nay mình sẽ khui bưu phẩm đến từ chị Unicorn Slam. Mình thấy cái đơn hàng này thì được đóng gói rất là cẩn thận luôn. Và giao hàng cũng rất là nhanh nữa. Cái đơn này của mình thì có giá là 110.000, tính luôn cả ship đó các bạn. Và chị ấy có kèm cho mình một tấm Slam Care Sheet. Còn Slam thì được đóng gói cực kỳ cẩn thận, được gói trong cái bọc đó. Và đương nhiên thì sẽ có một bịch borax và cũng rất là nhiều luôn. Và đây chính là cái gì ta? Đây chính là nhân vật chính của chúng ta. Yeah. Slam này có tên là Pudding Đào. Và cái Slam này mình thấy rất là thơm, rồi có xay và clicky nữa. Cái tiếng thoát của Slam này thì nó rất là lạ vì nó không phải là một cái tiếng thoát của Slam trong, mà là cũng không phải là của Slam đục nữa, giống như nó thuộc dạng ở giữa đó các bạn. Và nó rất là có vì chị ấy nói là có bỏ hồ vô trọng nữa. Các bạn thấy nó có bóng không? Và đương nhiên thì Slam này rất là dẻo. Và cái bong bóng thì cũng rất là đã nữa. Cái mùi này thì mình rất là thích, nhưng mà nó không phải là cái mùi đào, mà nó là một cái mùi giống như kẹo đào hay là siro đào gì đó.